Hello, xin chào anh em, chào mừng anh em quay lại với channel của mình. Như vậy là mình có nhận được một cái thông tin, đó chính là thay đổi quy tắc nhập cư và nhận pha lê của Vương quốc đã mất. Thì cái thư này nó có từ hôm qua rồi, thì mình tin chắc là anh em cũng đã đọc sơ qua rồi. Nhưng mà hôm nay mình cũng muốn review lại một chút, xem lại một chút để cùng với anh em để xem thử cái quy tắc nhập cư như thế này nó thực sự nó có tốt không nhé. Thì bởi vì là rất là nhiều người chơi mới phản hồi về cái vấn đề này, chính vậy là nhà fan game họ đã quyết định là họ sẽ sửa có một số cái tính năng, một số cái quy tắc nó sẽ được thay đổi về cái vấn đề nhập cư, nhằm giúp cho những người mới chơi có được cái trải nghiệm game tốt hơn. Giống như là những người chơi lâu như mình thì cái thời điểm 2 năm về trước thì là cũng có một cái trải nghiệm game khá là tốt, khi mà đánh nhau thì T4 với T4 nó rất là nhiều, chứ không phải như bây giờ anh em chơi K2, K3 mà những người mới chơi, những anh em mới chơi làm sao mà có được T5, làm sao có được tướng tốt, làm sao có được gear tốt để chơi. Trong khi là những người chơi cũ thì bay về rất là nhiều, cái xu hướng ở một cái thời điểm gần đây thì rất là nhiều người chơi cũ bay về, đặc biệt là cái giai đoạn mà 5 đến 6 tháng trước thì là rất nhiều chơi cũ bay về K2, K3, mục đích là để chơi lại, mục đích là để né cái KVK chinh phạt nó có pha lê ấy. Thì chính vậy là nhiều người chơi cũ bay về quá, thành thử là những người chơi mới, những anh em mới chơi họ không có được cái cảm giác là đánh KVK, đánh Game World nó được tốt hơn, nó được thoải mái hơn một chút. Thì chính vì vậy là nhà fan game quyết định là trong tháng 3 này họ sẽ thay đổi một số quy tắc nhập cư. Thì bây giờ mình sẽ cùng đi xem với anh em xem thử là cái thay đổi về cái quy tắc nhập cư này nó sẽ như thế nào nhé anh em. Nội dung thì khá là dài nhưng mà mình cũng đã đọc sơ qua và mình có thể hiểu nó như thế này. Trước mắt thì trong cái thư thì nó đề cập đến là cái vấn đề mà thay đổi quy tắc nhập cư này nó không ảnh hưởng đến những anh em mà sử dụng dịch chuyển lính mới, có nghĩa là nói thẳng ra là những anh em mở quạt ấy thì nó không ảnh hưởng gì hết nhé anh em. Rồi tiếp đến thì là nhập cư khác mùa giải, ở đây có thể hiểu là ví dụ như là K1, K2, K3, K4 là nó khác mùa giải. K1 là anh em đánh cái K1 với KVK2 là nhìn chung là nó gần như là giống nhau về bản đồ, về cách chơi các thứ. Như ở K3 nó là ánh sáng bóng tối thì nó lại hơi khác một chút. Đặc biệt hơn nữa là ở KVK thứ tư trở đi thì là nó có pha lê, nó có công nghệ các thứ, thì là nó khác nhau ở những cái điểm khác nhau như vậy. Thì mỗi một cái nhập cư khác mùa giải ở đây nó chính là cái mùa giải là cái mùa KVK, mùa KVK 1, mùa KVK 2, mùa K3, mùa K4 trở đi. K4 trở đi thì gọi là KVK chinh phạt rồi. Đó, nó là như vậy thì anh em phải hiểu được cái này. Theo cách hiểu của mình thì nó như thế nhé anh em. Khi vương quốc và vương quốc nhập cư đến trong những cái mùa giải khác nhau, và khi độ tuổi của máy chủ của vương quốc cao hơn vương quốc nhập cư đến, các thống đốc có thể thực hiện nhập cư khác mùa giải. Có nghĩa là ở đây cái câu này hệ thống nó nói thì mình được hiểu là như thế này. Khi mà cái vương quốc hiện tại anh em đang ở, ví dụ nó đang có cái mốc thời gian là 500 ngày, thì anh em có thể di cư đến một cái vương quốc có cái độ tuổi, thời gian mở cửa của cái server nó sẽ thấp hơn 500 ngày thì anh em có thể di cư đến. Thì cái ở cái dòng này thì anh em vẫn là nhập cư bình thường như lúc trước, chưa có gì thay đổi nha anh em. Tiếp tục nhé. Nhập cư cùng mùa giải có nghĩa là anh em ở K1 thì có thể di chuyển K1, anh em K2 thì có thể di chuyển đến K2, K3 có thể di chuyển K3, và chinh phạt thì có thể nhảy qua chinh phạt, nhảy qua nhảy lại được với nhau nhé. Nhập cư cùng khu vực ở đây có nghĩa là ở trong một cụm thì nó sẽ có 8 kingdom với nhau, thì anh em có thể nhảy đến một cái kingdom bất kỳ, có thể di cư đến một kingdom bất kỳ ở trong một cái khu vực. Đó thì là cái nội dung của cái dòng này nó sẽ ghi là như vậy, anh em có thể hiểu như vậy nhé. Mỗi một cụm nó sẽ có 8 kingdom ấy, như anh em mà đua sự kiện thiên đỉnh các thứ thì nó cũng là đua trong cụm ấy, 8 kingdom. Rồi ở đây nó có một cái dòng ghi chú, thứ nhất là dòng số 1, nhập cư khác mùa giải. Nhập cư khác mùa giải sẽ có một cái hạn mức. Các vương quốc ở mùa 2 và mùa 3 sẽ được nhận số lượng nhân vật di cư tối đa là 30 mùa mỗi giải. Có nghĩa là ở mùa KVK thứ 2 và mùa KVK thứ 3, những kingdom mà chuẩn bị tham gia mùa 2 và mùa 3 thì có thể tuyển người về, nhưng cái số lượng bây giờ nó sẽ giới hạn. Thay vì lúc trước là nó sẽ không giới hạn, anh thích tuyển bao nhiêu anh tuyển đến khi mà mọc nấm thì thôi. Nhưng mà bây giờ thì nó chỉ tuyển anh em, những cái kingdom hiện tại đó sẽ được tuyển tối đa chỉ là 30 người chơi. Thì cái 30 người chơi này cho mỗi một vương quốc thì nó sẽ rất là khó nhé anh em. Nó sẽ rất là khó. Thay vì lúc trước thì họ có thể nhận những người chơi có cái bow thấp hơn một chút cũng được, nhưng mà bây giờ thì mình nghĩ là nó sẽ khó hơn rất là nhiều.
Trong khi đó nó sẽ ràng buộc những cái dòng ở phía sau đó nè anh em. Trong trường hợp nhập cư khác mùa giải, vua sẽ quyết định hạn mức, hạn chế sức mạnh và xác nhận 48 giờ trước khi bắt đầu nhập cư. Cái này thì giống như giới hạn sức mạnh bâu các thứ thôi. Sau khi nhập cư, các thống đốc đáp ứng tất cả tiêu chí cần thiết nhập cư khác mùa giải đến khi hạn mức của vương quốc nhập cư đến. Rồi nhập cư cùng mùa giải, trong mùa 2 và mùa 3 của vương quốc đã mất, các thống đốc có thể nhập cư cùng mùa giải miễn là nhân vật đăng ký nhập cư có thời hạn đăng ký chưa quá 90 ngày. Ở trong mùa KVK thứ 2 và KVK thứ 3 thì anh em có thể nhập cư cùng mùa giải, có nghĩa là theo mình hiểu ở đây thì anh em đang chơi K2, anh em có thể nhảy đến một vương quốc đang chuẩn bị chơi K2 khác được. Rồi anh em đang chơi K3, anh em cũng có thể nhảy lại những vương quốc đang chuẩn bị chơi K3. Thì cái này nó dành cho những ông mà thích chơi K2, K3 mà hiện tại đang chơi K2, K3 thì có thể nhảy miết K2, K3 cũng được, dư vé nhảy. Đó, nó là như vậy. Và cũng có thể ở đây mình chỉ không rõ là ví dụ ở mùa 2 thì có thể bay mùa 3 được không, và ở mùa 3 thì có thể bay ngược mùa 2 được không. Đó, thì ở đây nó không ghi rõ lắm. Cũng có thể hiểu là ở đây là nó có mùa 2 và cũng có thể hiểu là mùa 2 và mùa 3. Thì mùa 3 và mùa 2 đó, bay qua bay lại đều được. Ví dụ anh em ở mùa 2 anh em có thể bay tới mùa 3, hoặc là anh em ở mùa 3 có thể bay tới mùa 2. Nếu như cái này mà mình có nói sai thì anh em comment dưới phía dưới để cho anh em cùng tham khảo nhé. Thêm một cái mới nè, mình thấy có một cái mới là có thời gian đăng ký chưa quá 90 ngày. Có nghĩa là khi cái vương quốc nó chuẩn bị bắt đầu vào cái mùa KVK thứ 2 hoặc là chuẩn bị bắt đầu vào mùa KVK thứ 3 gì đó thì theo mình nghĩ là phải đăng ký trước với cái kingdom mà mình muốn di cư đến trong cái thời hạn chưa quá 90 ngày thì mới có thể được di cư tới, mình nghĩ như vậy. Còn ở trong cái mùa chinh phạt thì không có hạn chế thời gian đăng ký nhân vật nhập cư. Chinh phạt thì anh em cứ liên hệ với vua các thứ thì anh em di cư thôi, nó không ảnh hưởng gì cả. Còn nếu mà ở trong mùa K2, K3 thì phải đăng ký trước thì mới có thể bay được. Giống dạng như vậy, giống như là anh em di chuyển một kingdom nào đó thì anh em phải xin trước, ví dụ họ đang tham gia KVK để anh em xin họ đồng ý thì anh em chờ họ hết kết thúc KVK thì anh em di chuyển về. Thì cái này cái hình thức nó cũng tương tự như vậy, anh em có thể hiểu như vậy. Ở cái mục 3 là thời gian bắt đầu nhập cư cùng mùa giải và nhập cư khác mùa giải có thể bắt đầu sau khi vương quốc nhập cư đến bước vào giai đoạn chuẩn bị cho vương quốc đã mất mùa 2. Nhập cư khác mùa giải kết thúc sau khi vương quốc nhập cư đến bước vào giai đoạn chuẩn bị cho vương quốc đã mất mùa chinh phạt. Thì cái ý này nó cũng tương tự như những cái nhập cư trước thôi, cũng không có gì thay đổi. Đang trong KVK thì không thể di cư được, không thể di cư đến được, nhưng mà kết thúc KVK hoặc đang ở trong cái giai đoạn chuẩn bị KVK các thứ thì anh em vẫn có thể bay tới được. Cái này thì nó cũng tương tự như vậy. Rồi, mà đọc qua một cách sơ lược như vậy thì anh em có thể hiểu là những anh em mà đang ở trong cái KVK tính từ K4 trở đi nhé, là KVK chinh phạt, thì anh em vẫn có thể bay về K2 hoặc là K3 được, chứ không phải là không được. Nhưng mà nó sẽ khó khăn hơn trước rất là nhiều, bởi vì bây giờ nó đã giới hạn số lượng người chơi, nó không cho tuyển một cách thoải mái như trước nữa. Kingdom nào muốn tuyển maximum đi thì chỉ được có 30 người thôi, ví dụ nó là như vậy, thì nó sẽ khó khăn hơn một chút, nhằm cho cái mục đích là cái việc là những người mới chơi họ sẽ có được cái cơ hội để trải nghiệm một cái trò chơi Game World, một cái KVK được tốt hơn. Còn ví dụ như anh em đang ở K1, K2, K3 thì anh em có thể bay đảo ngược cho nhau. Ví dụ anh em ở K2 có thể bay qua K2, K3 bay K3, hoặc là sau khi chơi xong K3 anh em có thể bay ngược lại K2. Nếu như mình hiểu không nhầm về cái ý lúc nãy mà mình có hỏi với anh em ấy, thì có nghĩa là ở K3 sẽ chơi xong anh em không muốn chơi chinh phạt, anh em bay ngược lại K2 luôn. Đó, nó vẫn được. Thì nhìn chung ở cái nội dung chính của cái thay đổi quy tắc này, theo cái mà mình hiểu ấy, thì là nó chỉ hạn chế cái số lượng người nhập cư về thôi, là tối đa cho mỗi một vương quốc là 30 người. Nó là như vậy, còn mình vẫn chưa nhìn thấy nó có một cái thay đổi gì khá là khác biệt. Nói chung là nó chỉ hạn chế cái số lượng người chơi ở kingdom cũ bay về kingdom mới. Lúc trước thì bay ồ ạt nhưng bây giờ thì sẽ không bay ồ ạt được nữa. Đó, nó chỉ là như vậy thôi. Rồi, còn nếu như mà anh em có một cái ý kiến nào bổ sung thêm thì anh em cũng vui lòng comment ở dưới video nhé. Bởi vì cái nội dung này nó cũng rất là mới và có thể là một số cái câu chữ nào đó đọc nó khá là khó hiểu. Thì chính vậy, nếu như anh em trong cái quá trình mà cùng review với anh em trong cái nội dung về cái quy tắc nhập cư như thế này, nếu như có một cái gì đó mà mình nói sai đi thì anh em comment ở dưới video để cho tất cả người chơi khác họ cùng nắm được về cái thay đổi quy tắc nhập cư sẽ chuẩn bị cập nhật vào đầu tháng 3 này nhé anh em. Ok, video đến đây là hết rồi. Nếu mà anh em thấy hay nhấn cho mình xin một like, ủng hộ cho mình một subscribe. Cảm ơn anh em đã xem video và hẹn gặp anh em ở những video lần sau nhé.